Các bạn thân mến, hãy tưởng tượng những thành phố không nằm trên đất liền, không bị đe dọa bởi nước biển dâng, không bị giới hạn bởi biên giới quốc gia. Thay vào đó, chúng lặng lẽ nổi trên mặt đại dương, tự tạo ra năng lượng, tự sản xuất thực phẩm và tự duy trì sự sống. Trong hàng thế kỷ, đây chỉ là giấc mơ của khoa học viễn tưởng. Nhưng ngày nay, với kỹ thuật thủy động lực học, vật liệu siêu bền và năng lượng tái tạo ngoài khơi, các kỹ sư đang biến giấc mơ đó thành hiện thực. Trong video hôm nay của High-Tech Amazing, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá làm thế nào con người có thể xây dựng những thành phố nổi giữa đại dương mênh mông. Và liệu đây có phải tương lai thật sự của nền văn minh nhân loại? Mực nước biển đang dâng nhanh hơn bao giờ hết. Hàng trăm triệu người sống tại các thành phố ven biển như Jakarta, Bangkok, Thượng Hải và cả thành phố Hồ Chí Minh đang đối mặt với nguy cơ ngập vĩnh viễn chỉ trong vài thập kỷ tới. Đây không chỉ là thiên tai. Đây là cuộc khủng hoảng không gian sống lớn nhất trong lịch sử loài người. Con người đã cố gắng chống lại đại dương bằng cách xây dựng đê chắn sóng cao hàng chục mét, bơm nước ngầm liên tục, san lấp biển, mở rộng đất liền. Nhưng cái giá phải trả cũng ngày càng lớn, chi phí xây dựng khổng lồ, hệ sinh thái biển bị phá hủy, các đô thị ngày càng quá tải. Và rồi, một câu hỏi xuất hiện. Nếu đất liền không còn an toàn, thì tại sao chúng ta không sống trên biển? Thành phố nổi không phải là một khối bê tông khổng lồ. Chúng được tạo thành từ hàng trăm mô đun nổi liên kết với nhau như một hệ sinh thái nhân tạo. Mỗi mô đun hoạt động giống như một chiếc phao khổng lồ, tự cân bằng và hấp thụ sóng biển. Càng lớn, hệ thống càng ổn định. Để tồn tại giữa đại dương khắc nghiệt, bê tông thông thường là chưa đủ. Các kỹ sư sử dụng loại bê tông siêu tính năng, vật liệu composite tiên tiến và các hợp chất chống ăn mòn nước mặn. Tuổi thọ thiết kế của những công trình này có thể lên đến 100 năm. Nhưng giữa đại dương bao la không có nền đất để xây móng. Vậy thành phố đứng yên bằng cách nào? Câu trả lời là hệ thống neo linh hoạt kết hợp với hệ thống định vị động điều khiển bằng trí tuệ nhân tạo. Với công nghệ này, thành phố có thể đứng yên hoặc thậm chí di chuyển để tránh bão. Thành phố nổi không cần điện từ đất liền. Nó khai thác các nguồn năng lượng ngay từ đại dương như gió ngoài khơi, sóng biển, thủy triều và ánh nắng mặt trời. Đại dương không chỉ là nơi đặt thành phố, nó chính là nguồn sống của thành phố. Nước ngọt được tạo ra từ nước biển, thực phẩm được trồng trong các trang trại thẳng đứng, rác thải được chuyển hóa thành năng lượng. Gần như không có gì bị lãng phí. Bên dưới thành phố, các cấu trúc nhân tạo trở thành dạng san hô mới. Thay vì phá hủy đại dương, thành phố nổi có thể giúp đại dương hồi sinh. Trong bối cảnh biến đổi khí hậu ngày càng khắc nghiệt, mực nước biển dâng cao, thiên tai đe dọa các thành phố ven biển trên toàn thế giới, một số quốc gia đã lên kế hoạch xây dựng những thành phố nổi trên đại dương. Nhật Bản đang đề xuất một ý tưởng táo bạo, xây dựng một thành phố nổi hoàn chỉnh trên đại dương. Thành phố đó mang tên Rogan City. Đây không chỉ là một khu dân cư nổi, mà là một thành phố tương lai tự vận hành, được thiết kế để thích nghi với khí hậu, thiên tai và lối sống của con người trong thế kỷ 21. Theo thiết kế, Rogan City có hình vòng tròn khổng lồ với đường kính khoảng 1,6 km và chu vi gần 4 km. Thành phố này có thể nuôi sống khoảng 10.000 cư dân thường trú và tiếp nhận thêm hàng chục nghìn người là du khách, chuyên gia, bệnh nhân và nhà nghiên cứu. Không chỉ phục vụ cuộc sống hiện đại, Rogan City còn được thiết kế để trở thành nơi trú ẩn khi thiên tai xảy ra. Trong trường hợp động đất, bão lớn hay nước biển dâng, thành phố có thể tự vận hành độc lập, cung cấp điện, nước, thực phẩm và chăm sóc y tế cho cư dân và người tị nạn. Tại Busan, Hàn Quốc, một dự án thành phố nổi cũng đang được phát triển. Ocean X City, thành phố nổi bền vững đầu tiên trên thế giới. Ocean X City được cấu tạo từ các nền tảng mô đun nổi, được neo cố định nhưng vẫn linh hoạt theo sóng biển. Các khu vực được kết nối bằng cầu đi bộ, tạo thành một thành phố mở, không xe hơi.
Thành phố này tự tạo ra năng lượng bằng pin mặt trời và các nguồn tái tạo. Nước mưa được thu gom và tái sử dụng. Ocean X được thiết kế để không phụ thuộc vào hạ tầng đất liền. Thực phẩm được sản xuất ngay trong thành phố với nhà kính và nông nghiệp đô thị. Không gian sống ưu tiên con người, ánh sáng tự nhiên và gió biển. Phiên bản đầu tiên của Ocean X Busan sẽ phục vụ khoảng 12.000 cư dân. Trong tương lai, mô hình này có thể nhân rộng cho hàng chục thành phố ven biển khác. Tại Maldives, một đất nước thiên đường với hàng trăm hòn đảo nhỏ, nhưng đây cũng là một trong những nơi dễ bị ảnh hưởng nhất bởi biến đổi khí hậu. Với hơn 80% diện tích đất nằm thấp hơn 1 mét so với mực nước biển, quốc gia này đang đứng trước nguy cơ phần lớn diện tích có thể biến mất trong thế kỷ 21. Giải pháp được coi là mang tính cách mạng, Maldives Floating City, một đô thị nổi trên biển, nơi con người sống hòa hợp với nước, không chỉ để chống lại mực nước biển dâng, mà còn tạo ra một không gian sống hoàn toàn mới. Thành phố này không chỉ là nhà ở, mà còn là khu thương mại, khách sạn, nhà hàng và mọi tiện ích cho cuộc sống sôi động giữa đại dương. Thay vì bồi đắp đảo nhân tạo, mọi thứ đều nổi trên mặt nước. Các mô đun được thiết kế linh hoạt, có thể tự tăng, giảm theo mực nước và được kết nối bởi một hệ thống lưới thông minh. Mặt dưới các mô đun còn có hệ thống tạo môi trường cho san hô phát triển, biến đô thị nổi thành một thành phố sinh thái. Dự án dự kiến đón cư dân vào cuối thập niên này, và không chỉ phục vụ người Maldives mà còn mở ra cơ hội sống ở một thành phố giữa biển cho mọi cư dân trên khắp thế giới. Còn đây là Osagon, một siêu đô thị công nghiệp tương lai hoàn toàn mới, nằm trong khu siêu dự án NEOM, do Ả Rập Xê Út phát triển theo chiến lược Saudi Vision 2030 nhằm đa dạng hóa kinh tế và giảm lệ thuộc vào dầu mỏ. Osagon được thiết kế theo hình bát giác đặc biệt, làm tối ưu không gian sử dụng ven biển và gắn liền với cảng biển lớn, tạo điều kiện vận tải hàng hóa nhanh chóng trên quy mô toàn cầu. Với diện tích hàng chục km vuông và phần cấu trúc nổi quy mô lớn, Osagon được coi là thành phố công nghiệp đang nổi lớn nhất thế giới. Tại đây, các công nghệ tiên tiến nhất như AI, robot, IoT và hệ thống logistics tự động được áp dụng để xử lý hàng hóa và sản xuất. 100% năng lượng cho thành phố từ nguồn tái tạo, với mục tiêu là đạt mức phát thải ròng bằng không và trở thành bước ngoặt cách mạng trong phát triển công nghiệp bền vững. Thách thức lớn nhất khi xây dựng các thành phố này vẫn là chi phí. Nhưng lịch sử đã chứng minh mọi công nghệ đột phá đều bắt đầu từ những dự án đắt đỏ. Không một quốc gia nào có thể xây dựng thành phố nổi một mình. Đây là bài toán toàn cầu, không chỉ của các kỹ sư, các nhà khoa học, mà là của mỗi quốc gia. Và trong thế kỷ 21, tương lai của loài người có thể không còn gắn chặt với đất liền. Khi đại dương dâng cao, con người không chìm theo. Chúng ta nổi lên bằng trí tuệ và bằng công nghệ. Nếu bạn yêu thích những công trình và ý tưởng định hình tương lai nhân loại, đừng quên subscribe kênh Hi-Tech Amazing.